Neri. Tôi chưa nghe cái tên đó bao giờ. Neri à? Hôm qua cô ấy đã bị hai nhân viên của ông bắt đi thưa ông. Không thể nào. Vì nhất cử nhất động của nhân viên chúng tôi đều được bảo mật rất nghiêm ngặt mà. Anh cũng đã biết. Khi cô ấy bị bắt, tôi cũng có mặt ở đó. Chú tâm vào những việc liên quan tới nghiên cứu hải dương học của anh đi. Cứ như vậy nha, tạm biệt anh. Nói xạo. Ông ta che giấu chuyện này cũng đúng thôi, vì bọn họ đâu có quyền bắt giữ Neri. Người của Praxis luôn biết cách lách luật Jason à. Giờ sao đây? Phải vận dụng các mối quan hệ thôi. Anh có quen vài người bên đối ngoại và cảnh sát quốc tế. Vậy chắc hơi lâu rồi. Phải chi chúng ta có thể liên lạc để động viên Neri. Như vậy sẽ tốt hơn. Chị ấy đâu phải là người yếu đuối đâu mẹ. Con biết mình cần phải làm gì rồi. Con sẽ giấu vật này đi. Như vậy Malakat và Shoshiba sẽ không thể tìm được. Cô không thể im lặng mãi mãi. Chúng ta cần phải nói chuyện. Cứ chờ đó đi. Đã tôi dùng Quý Thanh nói thật chưa? Tôi không nghĩ cách đó là khôn ngoan đâu. Chúng ta cần biết sự thật, tiến sĩ à. Toàn bộ sự thật về cuộc sống ở hành tinh khác. Tôi không chắc là quyết thành đó sẽ có tác dụng đối với một sinh vật thuộc hành tinh khác. Thì thử sẽ biết liền thôi. Vậy nếu xảy ra phản ứng ngược thì sao? Ví dụ như chứng rối loạn tâm thần hoặc điên loạn. Nhốt lại là được. Anh à, nó đang rất lo lắng. Nó biết Neri đang gặp chuyện, và nó muốn chúng ta tìm cách giúp cô ấy. Được rồi, tôi sẽ canh chừng cô ta. Giúp tôi với. Giúp cô làm gì? Chạy trốn hả? Tôi e là điều đó là không thể được. Cô bị camera theo dõi mọi lúc mọi nơi, không có cách nào để thoát khỏi đây hết. Chúng ta đang ở sâu 200 mét dưới mặt đất. Chỗ này vốn là hầm trú ẩn để tránh bụi phóng xạ hạt nhân. Tôi tới để cảm ơn cô đã cứu mạng tôi. Và tôi chỉ làm được như vậy thôi. Cho tôi nước. Chuyện này tôi có thể làm được đó. Cô có moi được gì không? Không. Tôi thật sự hơi thất vọng đó, tiến sĩ. Ngôn ngữ lời nói hiện giờ không quan trọng bằng những dữ liệu sinh học mà chúng ta đã thu thập được. Ví dụ như
Sinh vật ngoài hành tinh này có rất ít nhu cầu về oxy hay khả năng giao tiếp với cá voi. Đứng ở Đại góc độ khái y học như đúng là những điều đó thực sự rất tuyệt vời. Nhưng bên cạnh đó còn phải tra hỏi thêm nữa. Vì chúng ta cần những thông tin cụ thể, thưa tiến sĩ. Phải, điều đó cũng rất cần thiết. Nhưng bây giờ điều quan trọng mà chúng ta cần phải làm là tập trung vô những khả năng sinh học và thương mại của vật mẫu này. Khả năng thương mại, vậy nghĩa là sao? Ý tôi là chúng ta có thể cấy ghép một vài đặc tính của vật mẫu này lên DNA của cơ thể con người, thưa chỉ huy. Nếu Brazil có đủ thẩm quyền cho những việc như vậy thì quá tốt rồi. Tốt lắm. Ý tưởng hay đó. Neri hoàn toàn không phải là một vật mẫu, thưa tiến sĩ. Cô ấy là một con người có đầy lòng trắc ẩn. Và tôi phản đối việc cấy ghép Cô vài đang đặc đi tính quá của giới cô hạn ấy. đó, Tôi tiến không sĩ quan tâm à. tới chuyện Jay giới nói hạn là như thế đúng đó. nào. Hình như là cô đang can thiệp vô nghiên cứu này với tư cách cá nhân thì phải. Tất cả những gì tôi muốn chính là Neri được đối xử như một con người và được tôn trọng. Tôi thấy là cô nên nghỉ ngơi một thời gian đi tiến sĩ. Càng sớm càng tốt. Chúng đúng là một lũ ngốc không hơn không kém. Phải. Đột nhập vào hệ thống an ninh của chúng cũng dễ như trở bàn tay thôi. Được chứ anh? Vẫn chưa. Anh đã liên lạc với họ rồi, nhưng họ chỉ cho chúng ta những câu trả lời chung chung mà thôi. Brazil sẽ không để lộ bất cứ thông tin nào đâu ba. Ba chỉ lãng phí thời gian thôi. Được rồi đó Jason. Ba con đã cố hết sức rồi. Không, đúng vậy. Jason nói đúng. Trừ khi chúng ta đánh bại được họ trong chính trò chơi mà họ đặt ra. Sao? Đó là gì? Phải thử mới biết. Để coi. Thông tin ngài yêu cầu về các cơ sở dữ liệu của Brazil đã được bảo vệ trên toàn thế giới. Cần phải có mật khẩu mới vô được. Xin hãy nhập mật khẩu. Ai có ý tưởng khác không? Vậy văn phòng của Brazil ở Oka thì sao? Có ai kiếm ở đó chưa? Đi thôi, nhanh lên. Đây đúng là một ý tưởng rất tuyệt vời. Người ta nói quả nên học hỏi trí thông minh của cú, quả không sai. Winston, anh nói như vậy tôi không hiểu lắm. Ý của Giờ không tôi phải là lúc đâu ba à. Đi thôi. Anh chàng đó bị sao vậy? Cái cách anh ta nói chuyện thật là khó hiểu. Chắc là một câu thành ngữ. Không cần phải bận tâm đâu. Anh là người thiếu óc tưởng tượng mà. Cô làm gì vậy? Nếu không có nước, Neri sẽ chết. Tôi thì cần có ngũ cốc và mỗi sáng, nếu như không tôi rất dễ nổi nóng đó. Nhưng không có nó thì tôi vẫn sống thôi. Tôi xin lỗi, nhưng tôi không thấy có gì liên quan giữa bữa sáng của anh và tình trạng sức khỏe của cô ấy hết. Sáng nay cô đã chọc giận Richard. Và kết quả là từ giờ ông ta sẽ canh chừng cô như chim ưng đang canh mồi vậy. Và tôi nữa. Nghĩ sao thì nói vậy thôi. Một nhân viên thông minh thì không nên nói ra những gì mình nghĩ được. Cái này nữa, cô hãy dọn dẹp cho sạch sẽ đi. Được rồi, đây là việc cô làm nè. Và cô phải tự chịu trách nhiệm. Hãy nể tình chúng ta đã từng là cộng sự trong một thời gian dài. Cho nên hãy trừ tôi ra, được chứ nhóc? Đừng gọi tôi là nhóc. thử đi, 160. Tại sao vậy chú? Đó là căn bậc 3 của 4.096 ngàn. Đó là lý do. Và ngoài ra nó cũng được liệt kê là mã truy cập của Rasis. Nhưng vậy chắc không phải đâu. Hãy mau nhìn kìa. Gì vậy? Chú nghĩ đó chính là vị trí của mật vụ trên khắp thế giới. Hay thiệt đó. Tiếp đi. Chú ý, nhân viên Jason Bay có người đang chờ điện thoại của bạn. Đó là cô Soshiba. Tôi sẽ nghe ở phòng chỉ huy Helen. Xác nhận. Ráng lên nha. Chúng ta phải tìm cho được Neri. Tôi muốn đề nghị một chuyện. Xin lỗi nhưng hiện giờ tôi đang rất bận. Tôi nghĩ cậu sẽ quan tâm đó. Nếu muốn có được Neri thì cậu phải đưa chúng tôi chiếc chìa khóa vàng. Không có gì để nói sao Jason? Neri đang ở Brazil mà. Thật sao? Vậy cậu coi cái này đi. Chúng tôi đã cứu được Neri, Jason. Cô ấy không còn ở Brazil nữa. Nhưng cô ta hiện rất yếu. Đúng hơn là đang chết dần. Nếu không có được chìa khóa vàng thì chúng tôi sẽ không đảm bảo mạng sống của cô ta được. Các người muốn gì? Muốn trao đổi thôi. Có một bãi biển ở phía nam cuối mũi đất. Cậu biết chỗ đó chứ? Tôi biết chỗ đó. 4 tiếng nữa có mặt cùng với chiếc chìa khóa vàng. Và chúng tôi sẽ thả Neri. Nếu như cậu trái lời thì cô ta sẽ chết. Tốt lắm. Hãy chuẩn bị đi.
Em không thích vậy. Anh cũng vậy, nhưng chúng ta không còn sự lựa chọn nào khác. Chúng đang giữ Neri thật sao? Cháu đã nhìn thấy bạn ấy mà. Em không thích làm vậy chút nào. Chúng ta phải đưa chìa khóa cho bọn họ. Nếu không Neri sẽ chết. Nhưng không phải là Neri đã nói rằng dù có chuyện gì cháu cũng không được đưa chìa khóa cho bọn họ sao? Dạ phải, nhưng chuyện này liên quan tới mạng sống của Neri. Chúng ta phải làm theo lời họ. Không còn cách nào khác đâu. Cái này thì hơi khó đó. Vẫn còn 2 tiếng nữa. Cô đang yếu dần đi. Chắc là do không đủ nước. Chuyện gì xảy ra với tôi vậy? Cô cần ánh sáng mặt trời và cần phải hít thở không khí trong lành. Phải công nhận là nhìn rất giống. Tốn nhiều công sức lắm đó Malakath. Ta phải chấp nhận ăn mặc tồi tàn để giống với Neri đó. Công chúa ai lại mặc đồ này rồi còn làn da nữa chứ. Thật không dễ dàng khi làm cho mình xấu đi. Đúng vậy chứ. Dạ đúng vậy thưa công chúa. Đang yếu dần. Nguyên nhân có lẽ là do thiếu ánh nắng mặt trời. Vậy cho cô ta chút không khí trong lành đi. Không được, vì làm như vậy là trái với lệnh của ngài Richter. Nhưng cô là một bác sĩ mà, sao cô có thể đứng yên nhìn Neri đang yếu dần đi như vậy? Cô ấy sắp chết rồi đó. Nhưng mà cô cũng nên nhớ rằng, là một bác sĩ, tôi có những trách nhiệm riêng với Brassic. Vật mẫu này không được rời khỏi đây cho tới khi chúng ta biết hết tất cả những điều cần biết về cô ta. Sau đó cô ta sẽ được giới thiệu như một thành công lớn của Brassic với tất cả mọi người trên thế giới. Không thể giới thiệu với toàn thế giới một vật mẫu đã chết thưa bác sĩ. Đạo diễn à, Sắp tới rồi, chuẩn bị đi. Em biết rồi. Bọn họ kìa. Cô, anh thấy chưa? Em biết mà. Họ luôn là vậy, không thay đổi gì hết. chúng ta đã lấy được rồi. Cảm giác thật là tuyệt. Công chúa Sashiba, tôi có thể... Chỉ được chạm nhẹ thôi nha. Dạ. Tuyệt quá. Thật tuyệt. Sao vậy? Sao vậy? Malakath, ông mất trí rồi hả? Chiếc chìa khóa chỉ là đồ giá thôi. Không, ông sai rồi. Nó là đồ giá.
chúng ta bị lừa rồi. Dạ sao? Bọn nhóc nó không đơn giản như chúng ta đã nghĩ. Để có được bản sao giống như vậy, chắc chắn chúng đã dùng chiếc thật để làm mẫu. Vậy nó có nghĩa là Chúng ta phải quay lại điểm xuất phát. Nó có nghĩa là chiếc chìa khóa thật có thể đã được giấu ở Oka. Phải công nhận là chú làm giống thiệt đó. Nhưng mà chú vẫn không hiểu tại sao chúng lại phải hóa trang thành Neri chứ. Vì có thể thật sự là chúng không giữ Neri. Nhưng anh đã nhìn thấy chị ấy mà. Anh nghĩ cũng có thể là Malakat và Seshiba đã đột nhập vào Praxis, sau đó lấy ảnh thật của Neri và chiếu cho chúng ta coi. Phải. Họ làm được thì chúng ta cũng làm được. Chú lại tính xâm nhập vào Praxis hả? Họ có hệ thống bảo vệ dữ liệu rất nghiêm ngặt mà. Chúng ta sẽ truy cập vào hồ sơ y tế của bọn họ. Được rồi, ngày hôm nay báo cáo kiểm tra sơ bộ vật thể. Giống cái, tuổi sinh học theo loài người, khoảng 18 tuổi, trao đổi chất oxy không điển hình. Đó là Neri. Phải là Neri, nhưng ở đâu vậy chú? Chú đang tìm nè, chờ một chút nha. Thời tiết hôm nay thật đẹp đúng không? Thế này xíu chút nữa thì chạy mất rồi. Vui chứ. Nhiều rắc rối lắm rồi đó nhóc à. Kể từ bây giờ đừng học được đặt cách điều gì hết hả? Tôi sẽ điều trị cho cô ta trước khi cô ta không thể hồi phục lại được nữa. Nếu như cô ta cứ như vậy thì sao? Chúng ta đã thu thập được rất nhiều dữ liệu nên không có gì phải lo. Nếu cô ta chết thì sao? Nếu không may vật mẫu chết đi thì nó vẫn có một đóng góp không hề nhỏ cho ngành y khoa trên toàn thế giới này. Mẹ ơi. Giờ sao đây chú Winston? Có một số cơ sở của Praxis có thể là nơi ghi chép bản báo cáo y khoa đó. Có điều chú vẫn chưa biết chính xác là chỗ nào. Cái chìa khóa nó đang di chuyển. Có thể là do thủy triều đó. Thủy triều vẫn chưa lên. Thủy triều không liên quan gì ở đây hết. Có ai đó đã lấy nó rồi. Phải đó Jason. Anh nên biết Neri muốn gì. Neri sẽ không màng tới tính mạng của mình đâu. Điều chị ấy muốn chính là không để cho họ sử dụng chiếc chìa khóa với mục đích xấu. Được rồi, đi thôi. Hai đứa tính đi đâu vậy? Trả lời. Tụi cháu không đi đâu hết. À, thật vậy sao? Dạ, hôm qua khi ra ngoài tụi cháu đã để quên thẻ truy cập trong cabin thưa ngài. Cháu theo để tìm phụ. Nếu vậy ta sẽ đợi ở đây tới khi hai cháu quay lại. Dạ thưa ngài. Đại sư Pháp sao rồi ạ? Đại sư Pháp? Dạ, mẹ cháu bị trụ sở la một chập nên đang rất lo lắng. Mẹ cháu đâu rồi? Dạ ở trên phà. Mẹ đang đợi máy bay tới. Sao mình không biết chuyện này? Đi thôi Louis. Ta ngầm nhỏ là ngoài phạm vi đó. Đi thôi.
không cho nó chạy nhanh hơn được à? Nó đã chạy hết tốc độ rồi. Giờ này chắc là bọn họ đã tới đó rồi. Tao chuẩn bị lặn. Đã tới lúc nắm bắt lấy định mệnh của người rồi. Công chúa, hãy giải phóng sức mạnh của chiếc chìa khóa đi. Cần phải cảm nhận thời điểm nào là thích hợp đã. Nhưng chúng ta không có nhiều thời gian, thưa công chúa. Yên lặng đi. Là công chúa mang trong mình dòng máu hoàng tộc. Ta đang nói chuyện với tổ tiên. Đó chính là luật lệ, không thể trái lời được. Và ông hãy tỏ ra tôn kính đi. Lối vào đã mở rồi. Họ tới rồi. Hãy vì tình yêu với hành tinh Soshiba. Các vị tổ tiên mới vừa nói với ta, thời điểm thích hợp chính là đây. Dừng lại, cô không được phép làm như vậy. Rất vui khi cậu được chứng kiến điều này. Không được. Nên nhớ là ta có thể tiêu diệt được cả hai người đó. Xin hãy tập trung, thưa công chúa. Chỉ vài phút nữa thôi chúng sẽ thành nô lệ của người. Chắc sẽ thú vị lắm đây. Neri, con gái của ta. Nếu đây là bàn tay của con, có nghĩa là con đã không thể chuẩn bị cho chiếc chìa khóa. Con phải quay trở lại và tìm cho được bước còn thiếu. Còn nếu đây là bàn tay của kẻ khác, thì hãy mau trả chiếc chìa khóa lại cho người sở hữu đích thực của nó. Mối nguy hiểm lớn có thể xảy ra nếu như nó rơi vào tay của người khác. Chị đã nghe bà ấy nói chưa? Mau trả nó lại đi, nếu không chúng ta sẽ gặp nguy hiểm đó. Nhưng nữ hoàng cũng đâu có ám chỉ là ta. Ta cũng là công chúa mang dòng máu hoàng tộc mà. Sao lại không sở hữu nó được chứ? Khoan đã. Đó chỉ là hình ảnh ba chiều thôi Malakat. Không phải thật đâu. Bà ấy chết rồi. Đi thôi, nhanh lên. Tại sao ông không nói cho ta biết trước chuyện này hả? Thì tôi cũng mới biết mà. Mau ra khỏi đây thôi. Đi thôi, nhanh lên. Kết quả không được như chúng ta mong đợi sao? Đúng vậy. Tình hình đã xấu hơn rất nhiều. Hình như những loại thuốc thông thường không hiệu quả. Không lẽ cứ để như vậy sao? Chúng ta không có lựa chọn nào khác à? Theo tôi được biết thì khu vực phía Bắc đang cho thử nghiệm một số loại thuốc có thể giúp kéo dài sự sống. Nhưng mà với thành công hạn chế. Thuốc đó có tên là Colonazide. Có thể mua chúng được không? Dạ được. Nhưng chúng chỉ đang ở giai đoạn thử nghiệm và còn rất nhiều tranh cãi. Chúng ta hầu như chưa có dữ liệu về mặt trao đổi chất của người ngoài hành tinh. Nên không biết là nó sẽ gây ra những phản ứng gì. Nhưng cô ta đang chết dần. Hoặc nếu cô ta đang giả đồ, thì đây chính là thời điểm thích hợp để chúng ta sử dụng loại thuốc đó. Đây gọi là một công đôi việc. Cô hãy đặt mua thuốc đó đi. Mua ngay bây giờ.
Neri vẫn đang gặp nguy hiểm. Chứ Winston sao rồi mẹ? Chưa tìm được gì hết. Hình như là ba con có chút manh mối về nơi Neri đang bị giam. Ba không dám chắc chắn một điều gì hết. Nhưng phía dưới trụ sở của Praxis có một hầm công sự cũ. Đó là một nơi lý tưởng để giam giữ một ai đó. Ngay dưới Praxis. Đột nhập vào đó còn khó hơn xông vào lầu 5 góc nữa. Ba có cái này đây. Bản thiết kế chi tiết của trụ sở Praxis. Biết đâu tham khảo xong chúng ta sẽ tìm được cách thì sao? Sao ba có vậy? Đó là một bí mật. Mau coi thử đi. Thành công đã ở rất gần rồi Malakat. Nhưng nó đã bị đánh cắp bởi bàn tay của một nữ hoàng đã chết. Thật đáng ghét. Người đã chết thì sao mà ăn cắp được? Cô không nhớ lúc ở Kim Tự Tháp, trước khi xoay chiếc chìa khóa vàng, cô đã nói gì sao? Đó chỉ là hình ảnh 3 chiều thôi. Tôi không hiểu tại sao ông lại không biết là chiếc chìa khóa vàng đó cần phải được chuẩn bị hả? Nó nghĩa là gì? Tôi cũng không biết. Thú thật, đó là điều duy nhất mà tôi đã không lường trước được. Nữ hoàng đúng là một đối thủ xứng tầm đó. Theo ông thì chúng ta nên làm gì tiếp đây? Phải vậy chứ. Đúng như những gì tôi dự đoán. Cấu trúc phân tử của chiếc chìa khóa này đã thay đổi. Nó cần phải được nạp năng lượng trước khi tiếp tục hoạt động. Vậy thì nạp liền đi. Tôi rất tiếc nhưng công nghệ ở hành tinh này chưa thể làm được điều đó, thưa công chúa. Vậy có cách nào khác không? Nữ hoàng Salamon và liên minh của bà ta, chắc chắn họ có để lại thứ gì đó ở trên hành tinh này. Một thứ gì đó có thể nạp năng lượng cho chiếc chìa khóa vàng. Quan trọng nó là cái gì và nằm ở đâu. Tôi nói rồi, tôi hoàn toàn không dám khẳng định điều gì về tác dụng cũng như phản ứng phụ của loại thuốc này. Anh phải làm chứng đó. Nếu vật thể này không thể sống sót sau quá trình điều trị thì tôi không chịu trách nhiệm đâu. Nhưng nếu thành công thì cô sẽ đứng ra hưởng vinh quang, đúng chứ? Chứ sao nữa. Tất nhiên là thay mặt Praxis J à. Vậy đừng phí thời gian nữa, bắt đầu luôn đi, được không? Neri, chưa có tiến triển gì sao? Vẫn chưa. Nếu tới trễ một chút có lẽ sẽ có tiến triển hơn đó. Chúng tôi sắp tiến hành bước tiếp theo rồi. Bước tiếp theo? Ứng dụng thuốc kéo dài sự sống của khu vực phía Bắc. Clonazide. Sao có thể ứng dụng nó với người ở hành tinh khác chứ? Neri đâu phải là vật thí nghiệm. Tôi chỉ làm theo lệnh. Anh biết rõ nguy cơ mà. Cô ta có thể sẽ chết. Dù sao thì cô ta cũng sẽ chết thôi. Richter đâu rồi? Cô đang đặt tình cảm cá nhân lên vật thể đó, Hauser. Nhưng vật thể này đã cứu mạng tôi đó. Cô quên nhiệm vụ của mình rồi sao? Nhận lệnh và làm theo lệnh thôi. Richter cũng đã cho phép chúng tôi rồi. Nhưng tôi không nghĩ là mọi việc lại như vậy. Nếu đây là bàn tay của con, có nghĩa là con đã không thể chuẩn bị cho chiếc chìa khóa. Con phải quay trở lại và tìm cho được bước còn thiếu. Phải tìm cho được bước còn thiếu. Mình hiểu rồi. Nữ hoàng, người thông minh nhưng không thể ngăn cản được ta đâu. Chuyện gì vậy? Là tam giác tính từ điểm giao nhau của hai kim tự tháp. Nếu như dựa theo công thức thánh thì nó ứng với hang động nằm sâu trong rừng núi. Đó chính là nơi chúng ta sẽ tìm ra cách nạp năng lượng cho chiếc chìa khóa. Kìa, đó chính là căn hầm. Nhưng chúng ta không thể vô đó được đâu. Chắc phải có lối khác chứ. Phải, chắc chắn là phải có. Cái này chắc là trục thang máy. Còn đây là nguồn cung cấp nước. Vậy nguồn nước này từ đâu mà có? Câu hỏi rất hay. Nó được cung cấp bởi một hồ chứa gần đó. Và đây là đường ống huyết mạch của Praxis. Nó được thiết kế và xây dựng để cung cấp đủ nước cho căn hầm này trong nhiều năm lận. Bọn họ đúng là tài thiệt. Để coi chúng ta có thể làm gì nha. Việc đầu tiên có thể là lên lại chương trình cho hệ thống bơm nước của họ. Tiếp theo là mở các van tăng thêm hàng ngàn gallon nước. Và kết quả thu được sẽ là làm ngập toàn bộ căn hầm. Phải, như vậy chúng ta có thể cứu Neri rồi. Đúng vậy, nó sẽ có ích cho Neri. Vì nước là nguồn sống của cô bé mà.
Còn Brexit do bất ngờ nên không thể đối phó với chuyện này được. Không dễ dàng đâu. Nhiệm vụ này hơi khó khăn đó. Chỉ cần cho tụi cháu 90 phút với Helen thôi, và Brexit sẽ bơi trong biển nước. Có thể được đó. Chúng ta sẽ làm được. Tụi con sẽ vô đó và cứu Neri ra ngoài. Chỉ con và Brett à? Quên chuyện đó đi. Làm sao bà có thể để cho hai đứa con trai của mình làm một nhiệm vụ nguy hiểm như vậy chứ? Anh nói đúng Paul. Em cũng nghĩ giống như anh vậy. Đây là một chuyện điên rồ. Nhưng em coi Neri như con gái của mình. Nếu chậm trễ Neri sẽ chết đó. Và đây chính là cơ hội duy nhất. Bà hãy quyết định đi. Tôi xin cảnh báo, vật thể này đang dần dần từ bỏ chúng ta. Còn bao lâu nữa? Trí não của vật thể này có thể sớm nằm ngoài tầm kiểm soát, nhưng mà cơ thể của nó sẽ còn hoạt động một thời gian nữa. Đúng là không thể tin nổi. Cách mà chúng ta đối xử với Neri là quá độc ác và là vô nhân tính. Hauser, nên nhớ đây không phải là một con người. Nhưng ít ra chúng ta cũng phải đưa cô ấy tới chỗ mà cô ấy có thể bơi được chứ. Để cô ta bỏ trốn lần nữa sao? Không đời nào. Tôi hiểu cô mong muốn điều gì, Hauser. Nhưng chỉ cần giữ cho cơ thể của nó tiếp tục hoạt động là quá đủ với chúng tôi rồi. Cô hiểu chưa? Hauser. Dạ hiểu. Cô nghe tôi nói chứ. Hãy cố gắng tới cùng đó. Còn lâu không ba? 15 phút nữa sẽ tới nơi. Neri rất có ý nghĩa đối với con phải không? Con bé giống như người trong nhà vậy. Dạ phải. Hơn thế nữa, con còn có quan tâm đặc biệt tới Neri. Đúng vậy chứ? Dạ phải. Thử lại lần nữa. Helen, thực hiện lệnh vừa rồi. Nhắc lại, yêu cầu bị từ chối. Vi phạm hướng dẫn khu vực 173 của mã bảo vệ là an toàn. Đây là lần đầu tiên tôi cảm thấy mình thất bại. Chúng ta luôn có quyền bỏ qua dự phòng mà Winston. Tụi anh đang tới rất gần mục tiêu. Mọi việc ở đó sao rồi? Hết. Chờ em chút đã. Helen, nghe rõ và làm theo lệnh khu vực 173. Bỏ qua theo lệnh chỉ huy. Lệnh bỏ qua của chỉ huy được chấp nhận. Helen, thực hiện theo hướng dẫn ngay lập tức. Hãy mau xác nhận. Xin xác nhận. Phần điều khiển hệ thống Brexit đang được kết nối. Nhanh lên Helen. Anh còn đó không Paul? Hệ thống dữ liệu đang được kết nối. Anh đã nhận được rồi. Tụi anh đang ở rất gần mục tiêu. Cố gắng làm đúng kế hoạch nha. Thời gian để làm ngập căn hầm là 5 phút đó. Ôi Neri, tôi xin lỗi. Tôi rất xin lỗi cô. Đã vào vị trí, bắt đầu hành động. Tụi em đang tiến hành thiết lập lại chương trình cung cấp nước của Brexit. Giờ đếm ngược để hành động. Được rồi, hãy chuẩn bị đi. Còn 0 phút 5 giây nữa van sẽ mở. Còn 0 phút 3 giây. Còn 0 phút 2 giây. Còn 0 phút 1 giây. Van đã được mở. Mọi thứ đã sẵn sàng. Hành động. Thông báo khẩn, tất cả các nhân viên chú ý, hãy sơ tán ngay lập tức. Tầng hầm của chúng ta đã bị ngập. Thông báo khẩn, tất cả các nhân viên hãy chú ý, hãy sơ tán ngay lập tức. Tầng hầm của chúng ta đã bị ngập.
Nhanh lên, bỏ ra khỏi đây thôi. Neri, cô nghe tôi nói không Neri? Neri, Cô hãy mau không nghe tỉnh thông dậy báo đi gì hả? Neri. Mau đi thôi. Neri, tôi không thể bỏ cô ấy được. Hauser. Neri, đừng ngủ nữa mà Neri, hãy mau tỉnh dậy đi. Được rồi, cô ấy chờ chết đi. Xin nhắc lại, đây là trường hợp vô cùng khẩn cấp. Toàn bộ khu vực phía dưới tòa nhà đã bị ngập. Yêu cầu tất cả nhân viên sơ tán ngay lập tức. Tỉnh lại đi, chúng ta phải ra khỏi đây. Neri, Neri, làm ơn đi, đây là cơ hội để cô trốn thoát mà không bị ai ngăn cản. Neri, tầng hầm này sắp ngập đầy nước rồi. Đây là nước đó Neri, nước đó. Là nước sao? Cô sẽ ổn thôi. Mở ra đi. Cố gắng chút nữa thôi Neri. Neri, cô hãy cố gắng lên. Đưa cô ấy cho tôi. Tôi không thể. Cô cũng muốn cứu chị ấy mà, đúng không? Nếu chậm trễ cô ấy sẽ chết đó. Được rồi. Cứu được rồi. Hai cô giỏi lắm. Cố lên Neri. Cố gắng lên. Cố gắng lên. Kế hoạch đã thành công mỹ mãn. Được rồi, phải vậy chứ. Bạn sẽ ổn thôi Neri. Mình hứa đó. Ráng chút nữa thôi. Ba chạy nhanh một chút đi ba. Ba biết rồi, yên tâm đi. Làm ơn Neri, làm ơn. Bạn sẽ không sao đâu.